Hello các bạn đã trở lại với bà Tám Cam Thơ. Hôm nay chị Khanh và Tám dắt các bạn vô một cái chỗ kêu bằng Viện Bảo tàng, kêu bằng tiếng Anh là gì? Museum. và đây cũng là một trong những cái thắng cảnh lịch sử mà Khanh nghĩ rằng là khi các bạn có dịp đi qua Cali, các bạn nên đến đây Đi xem. từ đây nha. Từ đầu. Bắt đầu mình đi từ đây nha. Thơ chiếu để con đường đi này Thơ. Nhìn cái gạch này Thơ biết giống ở bên Việt Nam mình đó Thơ ha. quê. Ở dưới quê đó. Còn cái này là cái gì vậy? Cái giường hả? Lạ dễ sợ. Biết sao không? Cái giường cho mấy ông lính á. Ông ngủ hả? Có súng hả chị? Cái này là cây súng này á hả? Ok, bây giờ chị hiểu rồi. Ok, đây là cái ngày xưa mà lính ở đó em. Chỗ lính đó. Ok, thì đây là đúng là vượt giường thiệt đó nha, của ngày xưa đó nha. Giường cho lính ngủ đây á hả? Cái giường gì ngộ vậy? Cái giường gì nó thõng xuống vậy chị? Nó thòng xuống gì sao ngộ? Thì người ta nằm đó. Rồi ngày xưa mà sao mà mình biết được em mấy trăm năm rồi em. Đây là tên của những người lính nè. Thấy không? Người ta lính nè. Thấy không? Có những người ta ở đây service, người ta là làm việc từ năm 1776 Thơ. Đây là cái ngưỡng gì mà cái museum là cái hồi nãy nói chữ museum ở cái không phải museum là cái bảo tàng là những của cái ngày xưa nè, em thấy không đó. Cái này là đeo đạn. Đeo đạn kiếm của ngày xưa nè, kiếm nè, mà cái kiếm với cây súng nè, hồi ngày xưa nha, ngày xưa. Ok, tất nhiên là ngày xưa ở đây á, người ta đi đánh giặc bằng ngựa, người ta đi ngựa. Rồi mình đi ra nha, ra khỏi chỗ này. Ở đây cổ mà cái khung cảnh nó cổ nha, quay phim cũng đẹp ha. Rất là đẹp, là mấy trăm năm rồi đó Thơ. 200 năm có đó. 200 năm. Cái vô trong này cái cảnh đẹp ghê á. Đó, mấy cảnh này nè, cổ nè. Đẹp quá ha. Cái đó hình là cái này. nhà thờ đó. Cái này nè. Beautiful. Hôm nay vào cái nhà thờ đó. Beautiful. Thank you. This is a church, right? It's a church right here. Well, this is all part of the mission. The original church was over there, the original church part is that over fell there. down in the earthquake. Okay. And this is just a bell. That I don't know whether those were, quarters where people lived or something. There's a small chapel through that opening there where those people are standing. Thank you. But, How long you draw this picture? Well, I started it a while ago, and I'm just coming back to. Okay. Ông start like cũng là mấy lần rồi thì ông phát động giống như ông mỗi lần sửa lại hả? Ok, ông nói là cái chính của cái nhà thờ là bên này nè, và nó bị earthquake là nó bị động đất. Where are you from? Bên kia đó. We are here. Yes, ở bên đó. Ok, một chút mình sẽ cái nhà thờ chính của nó là bên đó và nó đang bị động đất. Hồi nãy tôi thấy có một cái cạnh nó bị sụp á. Ok, một chút nữa mình sẽ qua mình coi nha. Bây giờ mình đi vô trong này nha. Người ta đi xe lăn mà người ta còn vô đây người ta tham quan nữa. Đúng rồi. Nhiều khi cũng hay lắm Thơ, mình cũng cần hiểu về cái lịch sử của nước Mỹ, về cái đời sống của những người mấy trăm năm về trước họ như thế nào. Rồi biết không? Bây giờ thì mình cái technology bây giờ thì nó quá là phát triển rồi. Đây là nhà thờ nè các bạn. Đây là nhà thờ Sarah Chapel. Một cây đèn cho ba mẹ, anh chị em. Một cây đèn này thắp cho bạn bè, đồng bọn.
đèn nữa đâu rồi? Đó. Đây, đây. Một cái này nữa thắp cho những người không thân, không thuộc. Những người không biết mình là ai mình cũng thắp luôn. Cho mọi người được bình an. Chúa Giêsu. Ta thích thì người ta tới đây người ta vẽ, em biết không? Người ta vẽ cái Người ta chuông. vẽ cảnh. Ở đằng đây nó có mấy cái chuông nè. Vô chứ được có làm ta được. Như là người có những người cái đây có như là cái lớp học về vẽ. Nó học đó hả? Đang học hay sao? Đang ngồi học vẽ. Quá là đông luôn. Mình lớn tuổi không mà trời. Thì thơ vẽ nè, hoặc là cắm hoa nè, hoặc là may nè, đó là những hoặc là đan, mấy cái đó người ta họ gọi là những lúc mà mình thư giãn nhất á, đúng không? Stress release á, những cái ngày đó là như vậy đó. Ok, và bây giờ mình vô bên trong này nha. Chuông đẹp chưa? Đến gần đây. 4 cái, 2 cái nhỏ, 2 cái lớn. Wow, Thơ ơi, chị hiểu rồi. Ở đây chị giải thích cho nghe. Đây. Tự nhiên đang đứng cái chuông nó gõ cái băng cái chị Khanh hết hồn. Oh my. Chị muốn đứng tim luôn. Ông là cái người mà nó gọi là bell ringer of musician, là cái người mà đánh chuông á. Cho cái ở tất cả những cái occasion, những cái dịp lễ đã 42 năm luôn. Ông một mình ông đánh không? 42 năm luôn. Và Hi mất năm 1994. Đó là cái người đánh chuông mà bây giờ tự nhiên mình mới tới, ổng làm một cái bon, một cái mình hết hồn hết vía luôn. Tự nhiên ai tin tưởng chị đụng vô cái gì cái chuông nó kêu lên. Ơi, tất nhiên là bữa nay chắc có lẽ mình lucky lắm đó Thơ, mình đi mình vừa nhìn mình vừa tưởng niệm đến ông thì ông đánh một cái chuông cho mình, chứng tỏ là những lời cầu nguyện của Thơ của chị ngày hôm nay sẽ được như ý nguyện. Bây giờ sẽ dẫn các bạn đến cái nhà thờ này. Nó cũng là xây lâu lắm rồi. Ủa? Cũng là cả 200 năm. Cái chuông này là mình nãy mình đứng ở trong mình nhìn ra. Ồ vậy hả? Thế nè. Okay. Nhưng mà cái nhà thờ này nó đã bị động đất nha. Đó, mình nãy mình đứng ở trong á, mình nhìn ra, chị nhớ không? Bây giờ là mình đi ra ngoài rồi nè. Ở đây có cái tượng. Cái này là tượng của Father Sarah. Quay đi. Ồ, hồi nãy chị với Thơ đứng phía bên trong. Đúng rồi. Của cái chuông. Và tự nhiên đang đứng thì có tiếng chuông nó đánh lên một cái làm chị em giật cả mặt. Nhưng mà cái này ai đánh chuông ta, đâu có ai đánh đâu. Nè, cái chị thấy không, cọng dây nó nằm ở trên cao. Đúng rồi. Muốn đánh chuông là phải leo nhưng lên. mà nếu mà đánh chuông là hồi nãy cái chuông nó phải rung, đúng không? Cái này không thấy chuông nó rung, lúc nó vang không thấy. Mà nó kêu cái bắn cái khó lắm luôn. Kỳ chuyện nó lạ quá. Mà đâu có phải ai đánh đâu. Mà nghe tiếng chuông lớn lắm, hồi nãy tiếc quá không có quay được. Lúc đó chuẩn bị bấm quay á, tự nhiên nó nghe băng giật mình đâu có bấm được. Đây nè, đây là cái nhà thờ ngày xưa đó thưa này các bạn, là từ năm 1700 mấy đó, cũng trên 200 năm rồi, nhưng mà bị earthquake của năm 1000 mấy trăm, hình như 800 mấy bị earthquake á, thì phải bị động đất á. Và bây giờ thì vẫn còn để y chang như vậy luôn.
Ủa cái này là ở ngoài hay ở trong nhà thờ? Đây trong nhà thờ. Ở trong nhà Chị nghĩ thờ là trong đấy nhà hả? thờ nè. Mà nó tan hoang vậy đó hả? Động đất đó. Này. Đúng rồi, cái này là trong nhà thờ đấy hả? Trong nhà thờ, Trong đúng nhà thờ rồi. mà nó đổ nát, còn có mấy cái còn có mấy cái tường thôi đó. Đợi chị phải trả lời. Cái chỗ này là cái chỗ nó rào lại nè, nó mới cho mình đi vô. Em nghĩ chỗ này là cái đền thờ á chị. Không, cái chỗ này là chỗ nhà thờ đó Thơ. Nhưng mà cái khúc này là cái khúc Đúng rồi, cái giống như Thơ làm lễ đó. Thơ nhớ lúc mình vô nhà thờ mình làm lễ chỗ đó. làm lễ đúng không? Thế bởi vì nè nó rào là nó mới cho mình vô. Nó không cho mình đi vô nữa. Nó tan hoang luôn rồi nè. Nó build năm 1700 mấy và động đất năm 1800 mấy á, là coi như gần 100 năm sau là bị động đất. Thôi thì mình không có biết, mình cứ việc cầu nguyện đi. Hồi nãy cái tiếng chuông á cũng làm cái lạ quá các bạn. Thơ có nhìn nhận là cái lạ không? Tự nhiên ở đây, tại vì ở đây nó không còn, nó không phải là cái nhà thờ, nó là cái nhà thờ nhưng mà nó đã không còn service. Chị ra ngoài cái cổng á, bán vé mình hỏi, ủa tại sao nãy tôi nghe có cái tiếng chuông là có ai đánh không? Đúng rồi. Chị cũng ngạc nhiên cái người Mỹ mà đi với mình á, nó cũng giật mình luôn, nó cũng không ngờ là cái tiếng chuông đánh lên như vậy. Mà khi nhìn lên á thì không thấy cái dây chuông nó rung, không thấy cái chuông nó rung luôn. Mà nghe một cái tiếng chuông rất là lớn. Đây là cái nhà thờ nè, lúc mà chưa sập á nè các bạn, đây nè. Đây hả? Đây là nhà thờ. Không, chị nói Thơ đúng không? Cái bên trong á là cái chỗ làm lễ đó Thơ. Đúng rồi, đây nè. Đúng là nhà thờ bắt đầu xây từ năm 1797 và December ngày 1812 là nó bị sập bởi vì bị earthquake. Ok, bây giờ mình cầu nguyện nha, là tại vì trong cái earthquake này cũng có nhiều người chết ha. Ok, thì mình cầu nguyện cho những người không may đã ra đi trong cái trận earthquake hồi năm 1812 tại nhà thờ này. Bây giờ thôi mình đi ra nha các bạn. Yeah. Earlier I heard the ring bell. Oh yes. So at 9 a.m., someone rang it Not later. nine, Yeah, yes, I'm not sure what that was, but at 9 a.m. every day we ring the bells. Oh, okay. Yeah. Hi. Yeah. Yeah, but usually it's at 9 a.m. It might have been a special event today, but I got here at 2, then it rang at 2:30, and I was like, I don't know what's happening. Okay, alright, thank you. Hỏi Nãy bà chị nói hỏi sao? thì cái cô này cô nói là thường cô ở đây lúc nào 9 giờ sáng cũng có người ta đánh chuông, nhưng mà thật sự hồi nãy là 2 giờ rưỡi cô cũng rất là ngạc nhiên vì sao tự nhiên 2 giờ rưỡi có cái tiếng chuông nó đánh lên, nhưng mà ở đây không bao giờ có 2 giờ rưỡi, chỉ là 9 giờ sáng Bà mà nói thôi. vậy hả? Thì mai chị nói như vậy đó, bà nói là bà cũng không hiểu tại sao có thể hôm nay là có một cái gì đó đặc biệt, nhưng mà không hiểu tại sao là hồi nãy khoảng 2 giờ rưỡi lúc chị với Thơ đang đứng ở đó thì có tiếng chuông nó đánh lên. Chứ thật sự là ở đây là lúc nào 9 giờ sáng Bà cũng biết hả? bà cũng không biết luôn. Lúc chị hỏi cô này là tại sao hồi nãy lúc 2 giờ rưỡi cô nói cô cũng có nghe, nhưng mà cô cũng không hiểu tại sao 2 giờ rưỡi lại có như vậy. Thường chừng nào mà có những cái lễ lớn cái gì đặc biệt kìa, còn hôm nay thì cô không biết tại sao tự nhiên 2 giờ rưỡi lại có cái tiếng đánh chuông đó. Sao chị hỏi là tôi nghe một cái tiếng một cái tiếng chuông? Thì đúng rồi, thì bây giờ cổ cũng trả lời cổ cũng không biết tại sao, giờ mình hỏi gì bây giờ. Nên bây giờ mình tạm bye bye các bạn nha. Nhiều qua đó cầu nguyện thì mình muốn có cái sự yên tĩnh ha. Ok, bye bye các bạn nha. Bye.